chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ dẫn các bạn cách móc một bông hoa bị ngạn như thế này nhá. Nguyên liệu ở đây thì mình sử dụng đó là sợi này như là baby da ạ. Mình còn sẵn đây là mình cũng không nhớ nữa. Kim móc là kim 2.0 nhá. Kéo và kim khâu nữa. Đầu tiên thì các bạn sẽ móc giúp mình 5 mũi bính ạ. 1 này, 2, 3, 4, 5. Rồi sau đó một trượt vào cái mũi bính đầu tiên để mình tạo thành vòng tròn. Các bạn sẽ móc một bính, rồi sau đó là 8 mũi đơn vào cái vòng tròn này nhé. 1 ạ, 2, 3. Các bạn móc tương tự. Sau khi được 8 mũi đơn như thế này thì hàng thứ hai các bạn sẽ móc vào chân trước nhé. Chân trước tức là ở đây có có chữ V ấy, thì mình sẽ móc vào cái chân này. Đầu tiên sẽ là một mũi trượt. Sau đó các bạn móc 6 mũi bính. 2, 4, 5, 6 ạ. Mình bỏ qua mũi bính đầu tiên, các bạn móc 5 mũi trượt và 5 mũi bính tiếp. Tuy nhiên thì các bạn sẽ móc về phía sau của mũi bính nhé. 1, 2, 3, 4 và 5 ạ. Sau đấy thì mình sẽ móc một trượt sang cái chân mũi đơn tiếp theo, cũng là mũi trước, cũng là mũi chân trước ạ. Rồi mình lại móc 6 mũi bính và lặp lại như vậy. Cứ như vậy nhé, các bạn sẽ móc tất cả là 8 lần để tạo thành 8 cái cánh nhỏ như thế này ạ. Đến cuối hàng thì mình sẽ móc một trượt vào cái chân mũi trượt này luôn này. Mình cũng móc chân trước. Sau đó thì các bạn sẽ lấy mũi móc ra đằng sau giúp mình. Các bạn sẽ lấy cái mũi móc này nhé, kéo nó ra đằng sau để tiếp tục móc, thì nó sẽ không bị vắt ngang qua, bị lộ. Sau đó thì mình sẽ tiếp tục móc vào chân sau ạ. Các bạn quan sát nhé. Lúc nãy mình móc chân trước rồi, bây giờ còn một cái hàng chân sau ở đây. Các bạn sẽ móc 2 mũi đơn vào một chân. Cứ 2 mũi đơn vào một chân móc như thế này. Thì là trước đó mình có 8 mũi đơn, thì ở cái hàng này bây giờ mình móc sẽ thành 16 mũi đơn nhé. Mình sẽ được như thế này. Đến cuối nhé, các bạn để ý là nó sẽ có một chân trượt, đây là nó sẽ thừa ra một cái chân ở phía sau. Thì các bạn cứ bỏ qua thôi. Mình cứ móc đủ 8 ạ. Sau đó thì mình sẽ móc một trượt vào cái mũi đơn đầu tiên. Xong hàng này. Hàng tiếp theo thì các bạn để ý giúp mình như thế này. Hàng này thì chân móc mình sẽ móc vào chân này. Nó tạo bởi giữa các mũi móc ấy. Đây. Mình móc một mũi bính. Rồi các bạn sẽ tại cái chân đầu tiên luôn. Mình cứ luồn xuống dưới này. Luồn xuống dưới này. Xong nó sẽ có một cái dây ngang như thế này. Để mình móc một mũi đơn vào đó. Sau đó là 5 mũi bính. Sang chân tiếp theo làm tương tự. Một mũi đơn, 5 bính. Các bạn cứ tại cái chân này mình đi xuống rồi mình luồn này, vẩy nó sẽ lên. Một mũi đơn.
Cứ như vậy nhé, các bạn lặp lại tiếp cho đến hết hàng. Các bạn đếm nhé, mình sẽ có 5 cái khoảng trống, mình sẽ có 8 ạ. Mình sẽ có 8 cái khoảng 5 bính như thế này. Thì đến cuối các bạn sẽ móc một trượt vào cái mũi đơn đầu tiên để kết thúc. Sau đó thì vào 8 cái khoảng trống 5 bính các bạn sẽ móc thành 8 cái cánh hoa. Thì mình sẽ móc một đơn này, một mũi nửa kép này, một mũi kép, một mũi kép đôi, một mũi kép đơn, ngược lại đấy, một mũi nửa kép, một mũi đơn. Cứ như vậy các bạn sẽ lặp lại với 7 cái cánh hoa còn lại. Sau khi móc đến cánh cuối cùng và sau mũi đơn cuối nhé, thì các bạn sẽ lấy mũi ra đằng sau giúp mình. Tại cái đây, các bạn nhìn nhé, tại cái chân mũi đơn đầu tiên ấy, mũi đơn đầu tiên của cánh bên cạnh, các bạn sẽ lấy cái mũi này ra. Phía sau để mình sẽ móc tiếp. Các bạn sẽ móc một mũi bính, rồi sau đó ra phía sau cái hàng mũi đơn này này, các bạn sẽ trượt nhé, các bạn sẽ trượt vào chân trước. Các bạn sẽ trượt vào chân trước của hàng này. Hàng này mình cũng sẽ có móc 8 cái cánh hoa dài một chút, dài hơn một chút. Thì các bạn sẽ móc là 11 mũi bính. một mũi ạ. Các bạn bỏ qua mũi đầu tiên, móc vào phía sau này, móc một trượt, móc 10 mũi trượt và 10 mũi bính còn lại đấy. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sau đó nhá, các bạn nhìn như thế này nhá, mình hất mũi sang phía bên này, các bạn móc một bính và sau đó mình sẽ móc vòng quanh cái này nhá. Thì đầu tiên các bạn sẽ móc 3 mũi trượt, các bạn móc vào chân sau ạ. Các bạn móc vào phía chân sau để nó có một cái gân ở giữa. Một trượt, 2 trượt, 3 trượt đây ạ. Sau 3 trượt sẽ là 2 mũi đơn, cũng móc vào chân sau. 1 2. Sau 2 mũi đơn sẽ là một mũi nửa kép, tất cả đều là chân sau. Một mũi nửa kép, sau đó là một mũi kép. Sau đó mình sẽ móc nửa kép. Nửa kép, một đơn. Đến mũi cuối thì là trượt. Thì sẽ là một trượt. Sau đó các bạn móc 2 mũi bính, mình vòng sang phía còn lại, sẽ móc một trượt vào đầu mũi này và cũng móc vào chân sau. Các bạn móc theo thứ tự tương tự. Bây giờ sẽ là một đơn, một đơn, sau đó một nửa kép, sau đó một kép, rồi một nửa kép, móc đối xứng hướng bên này ạ. 2 đơn,
cuối cùng là 3 trượt. 1 2 3. Mình sẽ có một cái cánh hoa như thế này, nó có một cái đường vân ở giữa. Mình sẽ bỏ qua một mũi đơn, một chân trước của mũi đơn này. Các bạn móc sang bên chân tiếp theo, đây bỏ qua mũi này, móc sang chân trước tiếp theo một mũi trượt. Và sau đó thì mình sẽ lại móc 11 mũi bính và lặp lại tương tự để có tất cả là 8 cái cánh hoa như thế này nhá. Mình sẽ có những cái cánh hoa như thế này. Sau đó thì đây một trượt cuối cùng nhá. Và mình sẽ móc vào cái phía sau ấy, cái mặt sau, cái gọi là mũi chân sau á, mình còn một đường ở bên trong như thế này đấy ạ. Thì mình sẽ móc vào cái mỗi một cái chân sau là một mũi đơn, chỉ móc mũi đơn thôi. 2 3. Và mình sẽ có 16 mũi đơn nhé. Sau đó thì mình sẽ móc một trượt vào cái mũi đơn đầu tiên nhé. Kết thúc cái hàng này. Sang hàng tiếp theo và cũng là hàng cánh hoa cuối cùng thì các bạn sẽ móc so le giúp mình một cánh nhỏ và một cánh lớn. Cánh lớn thì mình sẽ móc dài hơn cái cánh này một chút. Mình dài hơn cái cánh hàng trên này một chút. Trên này mình móc 15 thì mình sẽ móc trên này móc 11 mũi bính ạ. Thì hàng sau mình sẽ móc vào 15 mũi bính để bắt đầu. Còn một cái cánh nhỏ thì mình móc 19 mũi bính. Thì đầu tiên mình móc cánh lớn nhé, thì sẽ là 15 đúng không ạ? Mũi bính thì mình cũng sẽ bỏ qua mũi đầu tiên. Các bạn móc 14 mũi trượt vào 14 mũi sau đó. Mình cũng móc vào phía lưng ấy nhá, phía đằng sau ấy ạ. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Các bạn cũng sẽ bắt sang, nó đang như thế này, mình sẽ bắt sang bên này để móc tiếp. Cái mũi đầu nó hơi sát đấy nhá, thì sẽ là mũi trượt. Hàng trước thì sẽ là 3 mũi trượt, thì hàng này là 7 mũi trượt ạ. Mình thêm ở chỗ mũi trượt này thôi. 2 3 4 5 6 7 8 7 ạ. Sau 8 thì tương tự như cánh trên, đó là 2 mũi đơn. Móc chân sau hết ạ. Sau đó là mũi nửa kép, rồi đến mũi kép, rồi mũi nửa kép, mũi đơn, mũi trượt, 2 mũi bính, xoay sang bên này, một trượt, một đơn, một nửa kép, một kép, một nửa kép, 2 đơn và 7 trượt.
7 trượt. Ở cái hàng này thì các bạn sẽ không cách mũi nhá, không cách chân đâu, mình móc luôn vào chân sau và mình móc luôn cả chân chứ không cần móc chân trước. Mình có 16 mũi đơn thôi mà. Mình tưởng với 16 cánh, 8 cánh lớn và 8 cánh nhỏ. Cánh nhỏ thì mình sẽ móc là 19 mũi bính. 4, 5, 19 mũi bính. Sau đó thì cũng sẽ cách bỏ qua mũi đầu tiên. Các bạn móc 18 mũi trượt vào 18 mũi bính đó, móc ở mặt lưng. Hai, 3, 4, 5, 6, 7. Sau 18 mũi trượt thì mình sẽ được như thế này. Thì các bạn sẽ một trượt vào cái chân móc tiếp theo sau đó luôn nhá, mũi đơn tiếp ấy. Và mình sẽ móc một cánh lớn. Thì cứ như vậy cái hàng cánh cuối cùng của mình sẽ có một cánh lớn và một cánh nhỏ như thế này. Cứ móc xen kẽ như vậy, 8 cánh lớn và 8 cánh nhỏ. Các bạn sẽ lặp lại như vậy nhá, cho đến hết hàng. Đến hết hàng thì mình cũng sẽ nối trượt rồi dấu chỉ đi là hoàn thiện thôi ạ. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong cái bông hoa này rồi. Trông cầu kỳ nhưng cũng không quá khó đúng không ạ? Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trang My nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.